Xin chào toàn thể anh chị, quý vị và các bạn. Ngày hôm nay thì xin chào mừng tất cả quý vị khách hàng đã dành thời gian để quay trở lại với các series video giới thiệu về các cái dòng máy sản xuất cửa nhôm, cửa nhựa của công ty cổ phần thương mại xuất nhập khẩu Kinh-Mác đang trực tiếp nhập khẩu và phân phối khắp 63 tỉnh thành trên toàn quốc. Và trong suốt thời gian vừa qua thì công ty chúng tôi có nhận được những cái câu hỏi, đó là dòng máy cắt nhôm hai đầu nào là tốt nhất, đơn vị bán máy nhôm nào là uy tín nhất, và dòng máy nào là dòng máy cắt mà không bị văng nhôm, không nổ nhôm và không bị móp nhôm. Ngày hôm nay công ty chúng tôi sẽ giới thiệu cho toàn thể quý vị anh chị một sản phẩm máy cắt nhôm hai đầu thế hệ mới nhất của năm 2020 và hứa hẹn sẽ làm mưa làm gió trên thị trường trong năm sau. Dòng máy này thì là dòng máy cắt nhôm hai đầu P30, được thiết kế theo nguyên lý hoạt động là mâm xoay và lưỡi thì là đẩy từ dưới lên. Dòng máy này thì sẽ thích hợp cho tất cả những xưởng lớn nhỏ đều có thể đầu tư. Nó là phiên bản mini của dòng lưỡi cắt 500 hoặc lưỡi 550 đẩy từ dưới lên. Sau đây tôi xin đi vào chi tiết về phần thiết kế cơ khí cũng như là nguyên lý hoạt động và phần thông số kỹ thuật cho anh em được hiểu sâu hơn về dòng máy mới này. Dòng máy này thì sẽ có chiều dài là 5m2 từ phần tủ điện cho đến đuôi máy, được sơn hệ thống sơn tĩnh điện hai lớp ở cả phần vỏ ngoài lẫn phần phía bên dưới gầm máy, đảm bảo tuổi thọ của kết cấu được lâu bền. Hệ thống nắp chụp thì được thiết kế theo dạng là quay cánh quạt, đảm bảo tiết kiệm diện tích không gian nhà xưởng. Đối với dòng máy này thì sẽ có hệ thống cơ khí dây trục là dây đặc phi 42 đặt liền thân toàn khối, không kê như những cái dòng máy thế hệ cũ. Ngoài ra thì hệ thống thước chỉ ly kích thước là thước inox, được nẹp nhôm ở hai bên để đảm bảo độ bằng phẳng, cũng như là đảm bảo tránh trong suốt quá trình hoạt động là có thể bị chày xước hoặc là bong số. Hệ thống kết cấu cơ khí thì sẽ là kết cấu bằng sắt hộp không quây tôn. Sắt hộp là loại bản lớn dày 2 ly, đảm bảo độ đầm và chắc chắn. Đối với những sản phẩm 05, 08, 09 thông thường thì sẽ là sử dụng quây tôn. Quá trình cắt thì nó hay bị rung lắc và kêu rất là to. Đối với dòng máy này thì motor mỗi một đầu máy thì sẽ có công suất là 2,2 kW và tổng hai đầu máy thì sẽ là 4,4 kW. Sử dụng loại motor là motor vuông, vỏ nhôm đúc nguyên khối, đảm bảo tản nhiệt sẽ tốt hơn những cái dòng motor tròn thông thường. Và phần dây trượt đường lưỡi đưa lên thì sẽ là dây vuông, dây măng cá, không sử dụng loại dây tròn bi ôm như những cái dòng máy phổ thông, thì cái đường hành trình nó sẽ đều và chính xác hơn, không bị hiện tượng là giật lắc. Thêm một cái đặc điểm cải tiến tiếp theo thì đó là phần hãm đầu máy số 2 thì chúng ta sẽ sử dụng cái công tắc chốt hãm hơi, nó sẽ nhanh hơn và chính xác hơn. Hệ thống bảng điều khiển thì sẽ đều được tích hợp tiếng Việt, đảm bảo dễ dàng sử dụng. Ngoài ra phím bấm sẽ được bọc cao su, tránh mặt nhôm và hơi nước gây chập mạch cũng như là hỏng mạch điện ở phần bên trong. Đối với dòng máy cải tiến thế hệ mới này thì sẽ đều được tích hợp đèn led kính lúp để chúng ta có thể là làm việc vào ban đêm. Mời anh em cùng tham quan vào đây là phần phía bên trong đầu máy. Đây sẽ là dòng motor vuông và dây thì sẽ là dây măng cá và sẽ thiết kế theo dạng mâm xoay.
Và như anh em đang thấy thì đây sẽ là những cái ốc cữ hãm căn chỉnh góc. Thì nó sẽ được thiết kế ở ngay mép phía ngoài. Chúng ta có thể chỉnh bằng cách là tăng hoặc là nới xiết ốc thì chúng ta có thể chỉnh được góc. Và đây sẽ là hệ thống phun dầu làm mát thông minh. Đầu máy thì rất to và đầm. Máy sẽ được tích hợp cho anh em tất cả là 6 piston kẹp phôi. Sẽ có 2 piston đôi kẹp từ trên xuống và 2 piston đơn kẹp từ ngoài vào, đảm bảo độ đầm chắc chắn. Đối với dòng máy này thì khi cắt thì những cái đề C mỏng nhỏ ngắn thì nó sẽ được kẹp chặt bằng cái bản đầu piston này. Nó sẽ không có hiện tượng đó là văng bắn. Ngoài ra thì cái phần đầu máy này thì nó sẽ rất là rộng và đảm bảo cho chúng ta có thể cắt được kể cả nhôm thành vách dựng bàn lớn thì đều có thể cắt được hết. Về phần hệ thống điện thì sẽ bao gồm đầy đủ các cái át này, cầu chì này, chống đảo pha này và các cái cục khởi động từ. Ngoài ra sẽ tích hợp cho anh em thêm một cái bộ chuyển đổi nguồn từ điện 380 về điện 24V để đảm bảo cái hệ số an toàn cho người vận hành. Tất cả những cái linh phụ kiện thiết bị thì đều là của hãng Schneider, một hãng đến từ Đức. Chứ đối với những cái dòng máy thông thường thì sẽ là chỉ sử dụng những cái dòng thiết bị điện của Chin. Và đây là sẽ là phần phía sau đầu máy. Phía sau đầu máy thì đây sẽ là những cái bệ thép này. Đấy, bệ đỡ máy bằng thép này. Và những cái ca lọc dầu này sẽ bằng meca thì rất là cao cấp. Ngoài ra thì sẽ có hệ thống không lọc ở phần phía bên trên. Lọc hết mặt nhôm và phôi nhôm để đảm bảo máy sẽ hoạt động ổn định, không bị tắc vòi dẫn dầu. Và sau đây tôi sẽ vận hành máy cắt nhôm hai đầu P30 này cho anh em được thấy cái quy trình vận hành của máy. Khi chúng ta đã lấy được kích thước số đo, chúng ta ấn thao tác hãm hơi. Và tôi sẽ cắt nhôm Sinh-Va tem đỏ Quảng Đông. Motor thì vận hành rất êm ái. Sau khi mà chúng ta kẹp piston thì chúng ta sẽ thao tác cắt. Và tôi vừa thao tác thực hiện cắt xong dòng máy P30. Như anh em đang thấy thì những cái đề C nhỏ này thì nó sẽ được kẹp chặt vào bởi cái bản piston đôi này, kẹp rất là chắc chắn và nó sẽ không bắn DC, và vì thế là nó rất an toàn cho người vận hành. Đây là mặt cắt của thành phẩm. Mặt cắt thì phẳng mịn không ba via. Đối với dòng máy này thì sẽ thích hợp cho những anh em nào làm nhôm sinh pha và đầu tư ép góc. Độ rung sai của nó là thấp nhất so với tất cả những dòng máy cắt thông thường trước đây. Đối với dòng này thì anh em đầu tư thì ép góc thì rất là sướng. Anh em ai có nhu cầu đầu tư có thể liên hệ với em Trung theo số điện thoại phía bên dưới màn hình.